Kính thưa quý vị, đường phố bị lụt khi mưa lớn đổ xuống tại thành phố Louisville, Kentucky, tên từ Louisville. Mưa lớn tiếp tục đổ xuống làm lụt đường phố tại Louisville, Kentucky trong ngày 6 tháng 10 năm 2013, đưa lại các chiếc xe bị ngập lụt. Giới chức đã kéo dài cảnh báo lũ lụt từ sáng của ngày tới qua đêm đối với quận Jefferson. Giới truyền thông địa phương tại Louisville đã báo cáo có khoảng 100 người đã phải di tản khỏi gia cư của họ vì lũ lụt. Theo ước tính, có khoảng 6 inch nước đổ xuống khu vực trong vòng 24 tiếng đồng hồ. Hình ảnh từ trên cao cho thấy đường phố bị lụt với đầy các bao cát và đồ đạc khác để ngăn cản nước lụt.